quả sầu riêng này nó bị rỉ nước này, nó xì nước ở trong ra, mà mấy con mèn hen này nó bù đầy quá anh chị. Đấy, quả này cũng phải 4 kg rồi, 4 kg rồi. Bây giờ nó nhìn mẫu trên đẹp không, nhưng mà phía dưới đây là bị úng thúi nước, xì nước trong ra. Chào tất cả các bạn chị quay lại với Nắng Cho Tây Nguyên TV nha, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì để bước vào cái video ngày hôm nay thì cũng gửi lời cảm ơn tất cả các bạn chị đã đồng hành trong suốt thời gian qua nhé, ủng hộ nhé. Đấy, những khi làm những cái video chất lượng một xí, làm những video đầu tư bài bản một xí, nhưng mà rốt cuộc là cái lượt tương tác của bên YouTube người ta đề xuất trong cái bộ máy của nó không đề xuất nhé. Đúng, làm những video bình thường đơn giản, khi quay những cái đơn giản lướt qua thì bên YouTube họ lại đề xuất cái bộ máy của nó làm việc nhiều khi nó cũng bất công, không biết kiểu gì các chị. Làm những video còn không đầu tư lắm mà lại được đề xuất lượt view, lượt xem nhiều hơn, nên là em cũng sẵn video này em muốn chia sẻ tới tất cả các bạn chị những thước phim đơn giản nhất. Thì rất mong các bạn chị ủng hộ bằng một lượt tương tác, chia sẻ, đăng ký nhé, để kéo view dùm cho em với nhá. Nhiều khi làm lâu rồi mà không có được tương tác thì cũng hơi buồn một xí. Thì để bước vào video ngày hôm nay em cũng muốn gửi đến tất cả các bạn chị bằng những quả sầu riêng đầu tiên, và sự so sánh giữa cái sầu riêng mình để trái nhiều trong một cây, cái khả năng của nó, với lại là một cái lượng cành nhỏ mà mình để trái nhiều, với một bên là để trái thưa ra, chia thành nhiều cành, nó sẽ khác biệt nhau như thế nào. Đấy, hiện tại như các bác anh chị, như cây này thì nói chung là cũng gọi là tạm ổn, cái lượng trái thì cũng tương đối là to đều, có một số trái là nó hơi nhỏ. Đấy, như cái trái này, hai trái lần đầu tiên nó chạy vẫn rất đẹp, nhưng mà đến cái giai đoạn cuối cùng là hai trái nó sẽ chậm lại và nó méo mó. Còn có nhiều cành thì cũng nhỏ, nhưng mà đó, có trái bên ngoài này to, trái giữa méo, trái này cũng gọi là tạm. Như hiện tại những cây này đang khỏe sức thì có thể là nó gánh vác được cái lượng trái là gần 40 trái. Nhưng mà này các chị nhìn thấy không, những cành này đấy, trái này thì tương đối ổn này, hai trái ngoài này nó bây giờ giai đoạn cuối là nó giật cho nhỏ này, trái nhỏ này, nhưng mà vẫn gọi là vẫn tương đối tròn. Ba cây ở sau vườn nhà này tương đối tròn nhá. Nhưng mà như cái cây này là hiện tại là đu một số cành là nhiều trái quá, nên là một số tròn nhưng mà một số vẫn méo, nhưng mà cái sức của nó thì nó vẫn gắn nổi lên, là cái trái nó cũng tương đối là ổn hơn so với ngoài kia. Thì em sẽ làm cái thước phim video này để chia sẻ với các anh chị cùng biết là một cái nên để trái nhiều trên một cành hay là để thưa trái ra. Đấy, đây nó hiện tượng như này. Thì như cây này cành nó to này, cành nó to thì có thể là ra cành gấp 2 nó vẫn gắn được nha. Nhưng mà ở ngoài cành ngoài kia nó nhỏ quá mà em lại để cũng tham, khi mình không có kinh nghiệm, với lại là mình không có sự lựa chọn, nhưng mà để tham để nhiều quá trên một cành, đâm ra là trái bên ngoài kia nó méo mó hết, nó không đẹp. Đấy, như này. Đấy, như hai trái này đẹp này, trái này hai cái cùng một cuống này, trái này nó hút nhỏ này. Như cái cành này đi lên chỉ một mình nó làm lẻ loi, với cái to đẹp chưa. Đấy, trái này phải tầm 4 kg rồi. Mấy trái trên kia cũng thế. Như cái hiện tại như ba trái này là cùng một cành này, nhưng mà hắn nằm phía trên, nó hút trước dinh dưỡng nó mới đưa xuống dưới, thì mấy thằng trên là cành chân này, ba trái này cùng một cành, nhưng mà là trái tương đối là tròn đẹp. Nhưng mà như cành bên kia cũng thế, cành kia 4 trái đấy, cành bên này 4 trái, nhưng mà nhìn trái nó cũng gọi là cũng được, cũng gọi là vẫn không đẹp thì không đẹp, nhưng mà cũng gọi là như thế là tạm đủ nó quá chị. Đấy, như cành này làm hai trái này, một trái đầu bên này, trái đầu này thì nó tròn nhá. Đây là so sánh giữa hai bên, một bên để trái nhiều trên một cành nhỏ, và một bên thì đây như cây sau đây là đó, như hiện tại cứ hai cái một cành to mà hai trái là nó vẫn nuôi được nhá. Nhưng mà do cái cây này còn có 28 trái thôi, 26 28 trái nhìn thôi, nên là hắn còn sức nuôi được. Như cành này cũng tương đối to, nhưng mà nó chia là 4 trái này. Cái trái này trước là bị hở cũng một nửa rồi, nhưng mà nó vẫn lên, mà bây giờ tương đối là nó vẫn ổn này. Đấy, 4 trái trên một cành nó vẫn đẹp, nhưng mà đây là cái số lượng trái ít nhá. Đấy. Còn như ở ngoài kia thì em để một cành đến 6 trái, 5 trái, 6 trái, nhưng mà cây thì nhỏ, cái bộ lá thì ngoài nhìn đỏ tấn công nó là nó không đủ sức nuôi. Là như cây trên hai cành này mà một trái to này, đây là phía trong trái to, bên ngoài phía trong trái nhỏ này, phía ngoài trái to hơn này.
Ở cành trên kia cũng hai trái đều to giống nhau, nhưng mà cành đó là nó nằm phía trên, với lại là cây này ít trái nên nó dồn sức xuống, là cái trái tương đối tròn và tương đối đẹp, nhưng mà nó vẫn hút này. Sinh trưởng đọt queo hay đọt này, khô đọt. Nhưng mà bộ lá hồi trước là nó màu vàng, hôm nay là nó đã chuyển thành xanh, mà xanh dày như này rồi. Xanh dày như thế này thì nó đủ sức để hắn nuôi được cái số lượng trái ít. Đấy, số lượng trái ít. Tương đối là ổn những trái này. Đấy. Là cây này còn có 27 trái, đếm thử con. Trước là 28 trái, nhưng mà bây giờ 3 này, 4 này, 5 này, 6 này, 7, 8 này, 9, 10 này, 11, 12, 13, 14 này, 15, 16 này, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Đấy, cây này hiện tại còn có 26 trái à. Cây nó khỏe, nó đủ khả năng nuôi được. Còn như cây này thì trước còn 16 trái mà bị nấm mất 3 trái rồi. Đây còn có 13 trái à. Đấy, bây giờ thì nó quá khổ. Đầu cây này phải tầm 4 kg rồi, hơn 4 kg rồi. Đấy. Bây giờ thì hiện tại nấm thì nó đã thấy ổn rồi. Đó, như quả này khủng khiếp chưa? Cái một cành một trái các bạn nhìn thấy không? Một cành một cái lực nó nuôi quá khỏe luôn. Đấy, trên kia cũng cành trái này, nên là bảo là tại sao cái số lượng trái mình canh cái cây của mình mà cảm thấy cây mà nó cái lực nó nuôi khả năng tầm được 30 trái thì mình nuôi 30 trái đủ lại. Thì mình gắn lên 40 trái là kiểu gì sau này trái nó sẽ méo, sẽ cong. Đấy. Không đủ sức và đồng thời nó còn chết đọt nữa. Như cây này bây giờ đang nuôi ít quả quá nên nó sung sức nên bắt đầu đọt, bây giờ nó phóng trở lại này. Đợt trước thì đọt không đi nổi luôn, nhưng hôm nay đọt bắt đầu là phóng ra rồi. Đấy, đọt là các nét luôn. Cây bên này thì đọt vẫn chưa đi nổi này. Có một số ít nhỏ ít thôi. Đấy. Nên là sang năm phải rút kinh nghiệm để mà chia cái lượng trái cho nó đều rải ra các cành một trái, hoặc là cành to lắm thì cho 2 trái. Còn là mình phân bố đều hết, nó sẽ dễ dàng chăm sóc, đỡ phải chèn xốp này, đỡ bị nấm này, và đồng thời thì nó trái nó một cành nuôi một trái này, đồng thời trái nó rất nhanh to. Đấy. Trái tròn, đỡ mất công mình phải chỉnh sửa thuốc méo này kia. Đấy, hy vọng sang năm sẽ làm lại và sẽ thành công nhé. Bây giờ em sẽ tiếp tục chia sẻ ở ngoài kia các bạn chị cùng xem những cái dàn trái dày nhiều, nó méo mó. Đấy. Sự khác biệt giữa hai bên, một bên là trái ít rải cành, một bên là trái nhiều đông con méo mó. Đấy. Nên như cái cây này vừa rồi là em cắt cái phải đọt trên 3 cây này, cắt cái phải đọt trên, nhiều của bạn chị bình luận bảo cây đang mang trái mà lại đi cắt hết cái phần đọt lên trên kia thì cây nó hư hết. Nhưng mà hiện tại các bạn chị nhìn thấy cây này vẫn đang còn khỏe nhá, lá vẫn đang còn sung, bây giờ về chiều mà lá vẫn đang màu xanh này. Đó, cái độ ánh sáng thông thoáng nó đi vào nhá. Đấy, mấy cái cành em cắt đó bây giờ nó thông thoáng, ánh sáng nó lọt vào, nó sẽ đỡ nấm bệnh cho cái trái của mình luôn. Đồng thời mình sẽ không cho nó lên cao, nó phủ tán ra đều. Đấy. Là mình chỉ có cắt vào cái thời điểm mà đừng có đi đọt thì là ổn thôi. Nhưng ví dụ đi đọt thì cắt cành thế, cắt cọt mà nó đang đi đọt rầm cắt thì nó cũng có ảnh hưởng đến cái chu kỳ sinh lý của nó, thì nó sẽ bị ảnh hưởng một chút thôi. Còn nếu mà cắt đọt đã đi thành công không thì các bác chỉ cắt thoải mái không sao cả. Còn cái vấn đề là đang làm trái mà cắt thì không biết nó có ảnh hưởng vấn đề gì không thì em cũng chưa rõ, tại vì em cũng đang làm mà thí điểm và học hỏi, em chưa biết là nó có ảnh hưởng gì không, nên là nhiều bác chị bình luận thì cũng rất cảm ơn các bác chị để góp ý rồi mình tìm cách sửa đổi nhá. Thì những cái lá này là lá kéo đọt này, cùng với đợt làm bông làm trái này, bây giờ nó nhỏ nhưng mà lá cực kỳ xanh. Lá nhỏ này thôi mà giữ được cái dàn lá xanh nhiều còn hơn là lá to nhé. Lá to mà sau nó bị bệnh rồi cũng thế. Còn đây là các bạn chị nhìn thấy không, một cành chưa bằng nửa cổ tay mà đu 2, 4, 5 trái. Như hiện tại những cây này nó nuôi trái cỡ này là cũng gọi là đã cố gắng hết sức rồi. Trái nó cũng tương đối là như này là cũng ổn lắm rồi nhá. Nhưng mà còn những cành khác thì nó không được may mắn như thế. Thành là chia 2 nhánh này, cành này là 2, 4, 6 2, 4, 6 trái này.
Đấy, 6 trái này, nhìn nó cũng méo mó thấy chưa. Thì đúng ra với cành này mà nó có tầm 3 trái là nó thành thành 7 trái này. Đấy, cây này cành này 7 trái, có bạn chị thử khủng khiếp chưa. Nếu mà cây này có tầm 3 trái là cành này nó nuôi trái nó cực kỳ nhăn to luôn. Đấy, bên này trái nó hở cuống rồi, bây giờ nó không rụng, nó không nằm đó, nó teo. Đây, như hai cái này nếu mà mình bỏ đi một trái thì cái cành này ở trái đây, ngoài đây trái, cái trái này mình bỏ từ sớm đi thì nó sẽ dồn lực lại, nó nuôi hai trái này nó cực kỳ tròn và đẹp nhăn to. Bây giờ mình bỏ gắng thêm trái này nữa, bây giờ chuyển sang hàng bi thì nó lại cạnh tranh dinh dưỡng thằng này, thằng bi nuôi không nổi. Với hai thằng này bây giờ thành 3 thằng cùng méo luôn, một thằng trái nhỏ luôn. Đấy, như cành này nó nằm lẻ loi này, lẻ loi một mình này, nó ra sau nhá, mà nó lẻ loi bây giờ nó cũng tương đối là ổn. Đấy, cành này cũng thế, cứ nào trái nào mà nằm lẻ loi ra thì nó tương đối là cũng đẹp hơn so với những trái mà nó nằm gần nhau, nhưng mà nó đợi khỏi nó hút những cái cành này. Đấy, nó hút những cái cành chết đọt ngoài luôn. Nên cấp tốc thằng này mà nó khi mà nó già rồi là phải cắt bỏ để mà phục hồi nhanh cái cành cây lại để cho nó này, được trái bên trong này thì đẹp hơn này. Còn mấy trái bên ngoài thì gọi là cũng tạm tạm, nhưng mà may mắn cành này nó vẫn đang được. Em bên này là méo mó hết nhá, méo mó này. Đấy, từ những cái quả đáng lẽ quả đẹp nhưng mà thành quả xấu. Như cái cành này bây giờ cây này vừa rồi là bỏ đến 30-40 trái, nếu mà bớt lại thì cái cành dưới nó nhỏ quá thì chắc chắn những cái trái này nó sẽ to này. Một cành nhỏ như này mà làm đến 4 trái, bây giờ trái nào cũng méo hết, chẳng có trái nào đẹp cả. Chuyên sang hàng xẻo. Đây, thằng này thì 2 trái cũng méo luôn, 2 trái cùng một chỗ cũng méo luôn. Cái này thấy 4 trái này, 4 trái méo ấy. Được 1-2 trái hơn ổn méo hết này. Bên trên này thấy 3 trái trên một cuống. Được trái bên này tạm, trái này méo queo. Nên bỏ trái méo đi từ đầu đi thì 2 trái kia nó sẽ tròn và nó ra được cái hàng mình ấy hơn. Này, cái này còn mót được cành sau cùng, được trái nhỏ xì queo cổng. Này. Nên là cũng phải làm và rút kinh nghiệm rất nhiều lần. Đu này, nhìn trái không chán lắm các chị, trái không đẹp thế nào. Bên trong lại thế này, mấy trái chạy ra to trước là rốt cuộc là nằm nguyên si, nằm nguyên si vị trí luôn. Thì sầu riêng bắt đầu là chuyển sang hơi hướng già rồi nha các chị. Cây bên trong kia là hôm qua có một trái nó già, nó chín rụng, em mang về rồi, thơm rồi. Nên là cái sầu riêng này bây giờ bắt đầu là chuyển sang già rồi, là một số là chuẩn bị bán được rồi đó. Này, như cành này 2 này, 4 này, 6 trái trên cành. Mà được trái này hơi tạm. Trái bên này thì cũng tạm, nhưng mà đúng ra nếu không nói là 2 trái này nó phát triển to lắm này. Trái con này thì cũng gọi là tạm. Nếu giả sử từ ban đầu cái cành này nó to mà mình bỏ để có 3 trái, mình bỏ đi 1 trái méo, 2 trái méo, 3 trái này đi thì từ đầu thì bây giờ 3 trái này đây, ngoài này đang còn thêm một trái nữa. Thấy chưa? Cũng khiếp chưa? Cành này là 2, 4 này, 6, 7 trái. Cành này riêng cành này chia là cũng 7 trái. 7 trái với chia sang cái nhánh bên này 2 trái nữa này. Đó. Nó thành 9 trái. Riêng một cái cành này ra là nó phủ mất 9 trái rồi. Thì làm sức như cành này nó gắn thì đúng ra là tầm 4 trái là đẹp. Mà bây giờ nó quất đến mới như thế này thì nó queo quanh, nó làm cái bộ trái mình nó xấu nhá. Lúc bây giờ giai đoạn đầu mới bước vào ấy thì trái nó chạy cũng tương đối tròn và đẹp nhá. Nhưng càng về sau, càng về cuối là trái nó chuyển sang cái méo mó, chậm phát triển, không phát triển luôn. Đấy. Nên là để trái và tỉa trái là một vấn đề rất quan trọng nhé. Này, cây này hôm qua là con trái chín này, trái được 3 kg mấy á. Này, cái trái này hôm qua chín trái này em đưa về rồi trái ra trước là bắt đầu là có hiện tượng chín đụng là một số là ra trước là đã bắt đầu là già rồi các anh chị. Mà giá thì bây giờ nó đang chững, đang giảm. Đây là cũng năm nay không khéo là bán giá không được ấy đâu. Này, 2 trái nhân cành mẫu xấu chưa. Đấy, lại lo xấu, cực kỳ xấu luôn. Đấy, cái 4 trái là một cành cũng xấu này, méo mó lung tung.
Cái này trước là cũng đẹp lắm này, 6 trái mà bỏ đi 2 trái thôi, mà bây giờ trái nó cũng còn tạm tạm thế, nó cũng không được đẹp, nhưng mà gắn lực cái đọt ngoài teo luôn. Đây, mấy trái này lẹ lẹ loi đây, như cần này 2 trái thôi này, bên kia một trái là 3 trái một cần, nhưng mà nó vẫn gọi là nó vẫn ổn hơn đấy, vẫn đẹp hơn. Này, đừng quan sát từ này, nó vẫn đẹp hơn, do không biết ảnh hưởng của bộ lá bên ngoài nhìn đỏ tấn công quá, nhưng mà đúng ra như ba trái đó nằm trên một cành to đó là trái kỳ kỳ nhân to rồi, mà không hiểu sao nó trái như thế nó vẫn gọi là chậm này. Đây, nhưng mấy trái này cũng thế, đó, trái này méo méo này, cái cành này nhỏ mà nó gắn được 2 trái mà có 4 trái này, đọt ngoài này. Thấy chưa, ăn xong không khéo là đọt dàn đọt này là cây cành này là ra đi luôn đó. Vừa xấu vừa hại cây. Đấy. Quay về hơi tối một xí nữa đâu. Cây bên này nữa này, cây bên này cũng cực xấu luôn. Nên làm trước là một mớ cắt bỏ đụng rồi cắt bỏ bớt đi, còn 2 trái mà 2 trái này được trái là hơi tạm tạm, trái này quá nhỏ nên từ đầu bỏ đi để trái là đẹp quá rồi. Đấy, bên này cũng thế này, là một mớ cũng bỏ bớt này, bây giờ được con trái này hơi đẹp. Đúng ra 2 trái này là bỏ đi để dồn lực lại nuôi cho trái đó. Cạnh trên này cũng chung này, đấy, méo mó chưa. Còn đoạn này như cái tổ ong, đầu tiên nó chảy đẹp lắm, trái cũng tương đối là ổn. Vì càng lớn càng méo, càng lớn càng dinh dưỡng cạnh chân không đủ lên được, nuôi được là giật méo lung tung ấy. Mẫu trái xấu đó, như cành trên kia 4 trái, 4 trái cũng méo queo hết. Mấy trái nằm riêng trên đọt kia đáng lẽ là cũng phải mập lắm, rút cuộc vẫn méo kìa. Không hiểu cái cây này nó bị vấn đề gì. Đấy, một trái trong này được, trái nhỏ này, trái này cũng méo hết, trái kia lại lo cũng méo. Này, ở dưới này thế này, méo queo hết, lá này bạc hết này, nhện đỏ nó tấn công bạc hết. Nó mất chất diệp lục đi rồi, nó không đủ sức nuôi cây nữa. Mấy trái trong này thế. Đoạn này cũng phía trên là trước là cũng tròn đẹp lắm, mà bây giờ trên cũng giật méo hết. Đấy, cũng không được đẹp, méo mó nhá, nhìn xấu chưa. Đấy, một cái cực xấu, cái da bên ngoài nó kiểu nó không được xanh, mà nó kiểu nó nhăn lại giống kiểu nó thiếu nước. Cái nằm dưới gốc này thì tạm này. Đấy, tí này. Đấy, các anh chị thấy khác biệt giữa một bên là cũng chăm sóc giống nhau nhá, kỹ thuật chăm sóc giống nhau, nhưng mà một bên là trái tròn đẹp, ít trái. Còn như cây này sức của nó này thì bây giờ là bạc, nhìn đỏ tấn công bạc, nó nhìn cái cây nhá, nó thiếu cái dinh dưỡng luôn đó, thiếu cái dinh dưỡng của cây luôn. Mà bắt gắn từ dưới lên trên là một mớ trái như thế thì không đủ sức nuôi, thì nó buộc phải méo mó thôi. Cây này cũng thế này, cây này cũng méo mó lung tung thôi. Này, đúng là cây này nuôi có tầm 1-2 trái này thôi, bỏ đi 2 trái bên ngoài này đi thì 2 trái này nó sẽ tròn đẹp này, khỏe này. Rốt cuộc để tham rồi lại thêm một trái chín nữa là quá chín này. Đấy, lại chín thêm trái nữa rồi. Đó. Này, nhỏ chín này, trái này hơn ký rồi. Đó. Ô, đây bên này trái nữa này, chết rồi. Đó, chín 2 trái rồi, 2 trái chín rồi, chết rồi, thì nhau chín rồi. Đấy, 2 trái chín rồi nhá. Dở rồi. Này, mèo mó này, móc được 2 múi, tép bên này được múi bên này, lép nữa. Đấy, cây ngoài kia là 1 trái chín, cây này 2 trái chín rồi. Kiểu này không kéo được nữa rồi. Chưa kịp bỏ kali cho nó luôn. Đó, chín mất 2 trái nữa rồi. Cây bên trong này thì lần đầu cũng chạy nhiều, sau bắt đầu là
Giai đoạn sau cái nó rụng bớt đi, còn ít trái thì nó cũng lên tương đối thì cũng ổn này. Đấy, mèo mèo mó một xí nhưng mà trái nó về giai đoạn sau này nó vẫn có hơi phần đẹp hơn một xí. Đấy. Nhưng trái này ra trước đầu tiên nhất này, và bây giờ nó méo mó này, thấy chưa? Còn trái như cái bể gai rồi. Các anh chị nhìn cái quả sầu riêng này, nó bị rỉ nước này, nó xì nước ở trong ra, mà có mấy con gì, con mèn hen này, nó bù đầy các anh chị. Đấy, quả này cũng phải 4 kg rồi, 4 kg rồi. Bây giờ nó nhìn màu trên đẹp không, nhưng mà phía dưới đây là bị úng thúi nước xịt. Đây còn bị rệp sáp này nữa. Đấy, rệp sáp này nằm ở trong cái nách này, rác này, nó kín không xịt thuốc vào được không chị. Đó, rệp sáp ăn đen thui luôn. Đấy, quả này cũng đã có vấn đề nữa rồi. Sầu riêng đây thì trái cũng tương đối là to đều, đẹp nhá, màu trái thì tương đối đẹp, nhưng mà hiện tượng nó bị cái nấm xì này, nấm trong xì nước, xì mù trong này ra là bị nhiều, chứ cắt bỏ mấy trái đâu mà vẫn lại bị tiếp tục là bị tiếp được không chị. Cái này chắc đậu nhiều lắm, hôm nay là trái đã chưa. Đây không biết là gạo xịt thuốc gì mà cái vỏ trái bên ngoài nó màu vàng vàng, nó không phải xanh tự nhiên mà nó màu vàng. Vấn đề nấm. Mẫu trái đẹp nhưng mà rốt cuộc lại bị. Ở trên này thì ra sau dưới nhà nhá, trái thì lại đẹp hơn, màu mạ tròn đẹp hơn, nhưng mà bị nấm kim châm ngoài vỏ, với lại bị nấm xì nước, xì mủ ra. Vừa rồi ông già mới bỏ phân, mới tưới sáng nay, rồi đồng thời cũng bỏ vôi nữa, vôi rắc xung quanh gốc. Hiện tượng nấm nhiều nên bỏ vôi. Màu trái nó vàng theo kiểu chỉ cái thuốc gì nó vàng nhé, không phải vàng xanh màu trái. Trái tương đối đẹp. Trái này phải 4 kg mấy, 5 kg rồi chứ, nó phải 5 kg rồi, cực kỳ to luôn. Một găng tay này, hết trong quay trong điện thoại nó gom lại nhỏ, nhưng ngoài là trái này là tầm 5 kg rồi chị, to lắm rồi. Trái như đây là tương đối là ổn. Cà phê lá xanh đen luôn. Đấy. Hy vọng đừng có bị nấm giống như cây ở phía ngoài kia, trái ngoài xì nước nữa chứ giờ nấm kim châm, nấm đen chấm đen thì vừa rồi thấy, nhưng bây giờ thì cũng đã được xịt nên là thấy cũng đỡ rồi, không thấy bị chấm nữa. Đấy, đi nãy giờ chưa thấy phát hiện cái nấm chấm, hôm trước là thấy chấm đen nhiều chứ anh chị, nhưng hôm nay thì thấy đỡ. Mà bị rệp sáp này. Đấy, rệp sáp, trái này bị rệp sáp này. Bị rệp sáp tấn công. Đọt trên là trống trơn hết phần đọt trên luôn. Đi ăn cấp tốc xong để phục hồi lại cái dàn cây nhé, cái cần cây này nó bị trụi hết rồi.
nhưng mà trái lại tưởng là dàn lá yếu, về cuối lại dàn lá nuôi trái không nổi, nhưng mà biết rốt cuộc là trái nó vẫn phát triển đều tròn đẹp, nhưng mà mỗi tội bị nấm thôi. So với cái vườn trên này thì cái vườn dưới này nó bị trái méo mó xấu. Đấy, trên cây dần trái đã chưa, cực kỳ đẹp luôn. Mẫu trái hy vọng đừng bị nấm nữa là quá ổn quá chị. Đấy, trên trống trơn trên này. Đấy, đường góc này nhìn đã chưa, bao quát hết này. Đó, làm cây cứ đặt như cái cây này là quá chuẩn, quá đẹp luôn các chị. Lực trái đều tương đối, một số trái nhỏ. Thì cây này có bạn chị nhìn thấy quá chi là ổn luôn. Dàn lá này về chiều nó hơi rụ một xí, nhưng mà vẫn đang còn xanh lá, trái đu rất nhiều, cành to, cành mập, cây khỏe và trái cũng tương đối là tròn đẹp. Làm mà sầu riêng mà được những cái cây như thế này thì quá chi là ưng luôn, làm nó có khí thế. Đấy, các chị quan sát qua một vòng ở phía ngoài này, xa xa này, nó phủ một cái tán cây này chưa. Nên là em cũng muốn làm một tập phim ngày hôm nay để chia sẻ cho các anh chị, dựa một bên là cây khỏe mà có thể là nuôi được trái nhiều hơn, và đồng thời cành to và nuôi được nhiều trái, vẫn mập, trái vẫn tròn. Nhưng mà cây mà yếu, cây cành nhỏ mà mình để tham, giống như khu vườn giới của nhà em đó, thì trái nó về sau nó sẽ không phát triển, méo mó và nhìn nó xấu cực kỳ luôn, cái mẫu mã trái xấu cực kỳ luôn. Nhưng mà những cây mà để ít trái mà khả năng nó nuôi dư sức thì cây nó trái nó chân to hơn, phát triển mình đỡ đầu tư phân thuốc hơn, mà trái đẹp hơn, đỡ bị bệnh hơn. Đấy, so với mấy cây ở nhà. Còn ở vườn trên của nhà ông già thì các bạn chị cũng quan sát là lá cũng kém, khi giai đoạn về đốt lá thì lá kém, nhưng mà giai đoạn về sau này thì những cái cành to, cành mập, cành khỏe nó vẫn đủ khả năng để nuôi trái, và trái nó vẫn phát triển to đều. Mỗi tội là vẫn có bị hiện tượng nấm xì nước với nấm kim châm, nấm đen đen thôi. Nhưng mà như cái cây trước mắt các anh chị xem đây thì cây này tương đối là ổn, đẹp, nên là hy vọng là nó sẽ về đích an toàn nhá. Và cũng chia sẻ các anh chị cùng nắm bắt được cái tình hình và sự khác biệt giữa mình để trái nhiều và để trái ít, nó khác nhau như nào, cái mẫu trái nó như thế nào, nó đẹp hơn là cái mẫu trái để cành nhiều hay không. Đó thì giữa tức phim chia sẻ giữa hai vườn và vườn trên của nhà ông già đây thì các anh chị cũng nắm bắt được tình hình như thế, và rất mong sự đóng góp ý kiến của tất cả các anh chị cùng đồng hành, cùng làm vườn và cùng xem sự thay đổi khác biệt tình hình của cái dàn diễn viên điện tử sầu riêng Đông Con ở khu vườn dưới nhà của nhà em nhé, coi như thế nào, phát triển như thế nào. Và sự ủng hộ tương tác, sự chia sẻ kinh nghiệm của tất cả các anh chị là sự tâm huyết để em có thể phấn đấu và làm khu vườn dàn diễn viên điện tử sầu riêng đẹp càng ngày một đẹp hơn nhé. Cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo Taina Wien TV Sin Cam on Waringuoi Da Ung Ho Va Dong Han Chuking Gi Mwa Vui Ve Han Phuc Than Kong.